ném nhá. Ôi ôi, bảo không trượt phát nào mà. À được. 2 quả nữa nhá. Bên kia có quả này. Hello, chào mọi người nhá. Hôm nay mình sẽ ra bờ suối, ra rừng. Đấy, đi làm một thử thách nho nhỏ. Nấu cơm không bằng nồi niêu xong chảo cái gì nhá. Mình nấu bằng ống vầu này. Nấu cơm bằng ống vầu nhá. Nấu cơm bằng ống vầu, rau các kiểu mình sẽ tìm ở rừng hết. Đây là... Rồi, đây là khu vực mình dùng để chỗ để nấu cơm. Tí nữa đây nó gần bờ suối nhá. Đây nhá. Đây. Đấy, nhiều suối lắm. Đấy, khu vực này thì đây, suối trong này. Đấy. Nhìn tắm chắc sướng lắm đây. Tí nữa nếu mà nóng thì mình cũng phải tắm một phát mới được. Rồi ok. Bây giờ mình sẽ đi kiếm rau nhá mọi người nhá. Đang đi kiếm rau thì gặp cái đàn này. Các bạn xem đẹp không? Đấy. Mình đang đi kiếm rau. Đấy, thế hóa ra đây gặp mấy con bướm. Đây, mình sẽ đi kiếm bi chuối nha mọi người. Đấy, đây khu vực này là bãi chuối này. Kia thêm một quả rồi đây này. Đây, rộng cũng ăn chứ. Đây, mình sẽ lấy quả này nhá. Đấy, lại thấy một quả rồi. Quả này mình sẽ chơi ném đá nhá. Đấy, ném không trượt phát nào. Đây, mọi người xem. Đây. Đấy, ném nhá. Ôi ôi, bảo không trượt phát nào mà. À được. 2 quả nữa nhá. Bên kia có quả này. Quả kia thì không biết là ăn được chưa. Đâu. Quả kia hơi non nhỉ. Nó non à? Non mình đi kiếm quả khác vậy. Đây, mình sẽ cho ngải cứu nhá mọi người nhá. Đây, mình cho ngải cứu với bi chuối. Mình sẽ cho tất vào. Đấy. Bóc hết nhỏ. Giờ mình làm cái ống này. Đấy, ống này để nấu cơm này. Đây. Mọi người xem mà nếu mà còn ra rừng thì nếu mà mọi người gặp trường hợp này mọi người còn biết làm nhá. Đấy, ra rừng mà không có nồi niêu cái gì thì mình còn biết làm để mà ăn, không thì lại lên rừng thì không biết làm thế nào để có cơm ăn. Đấy, có đồ ăn nhưng mà không biết làm thế nào để chín ăn được. Rồi, đã xong nhá. Nấu luôn đi nhỉ. Nấu luôn. Bắt đầu luôn. Nấu gạo vậy. Đây. Đây nhá. Đây suối này nó cực kỳ mát luôn. Mùa nóng này thì mình chỉ xuống đây tắm suốt rồi. Thích lắm. Mọi người xem này, để đi rừng còn biết làm. Ai mà muốn đi chơi, ai muốn đi thử thách các kiểu thì ra rừng mình còn biết là làm kiểu nào để có cơm ăn, mình có thể sống được qua ngày.
ở trên rừng ấy. Rồi mình sẽ làm bì chuối này. Đấy, bì chuối này. Rau... lưu ý là cái này là mình phải thả nước xuống trước nhá. Ngải cứu này. Đấy. Mình cho nước xuống trước đây. Đây nhá. Đây nhá. Nước nhiều quá không này. Từ từ tiến đổ ra sau. Đấy. Mình rửa bì chuối xong rồi. Đấy. Đây. Đây thì mình phải bóc bé cơ, không thì không ăn được. Chát lắm. Đây mình nhét cái này vào cho bụi bệnh ấy nó đỡ chui vào nhá, bẩn nó các thứ không vào. Rồi nấu luôn nhá. Đun củi nữa mới được nhỉ. Ít quá. Ít quá. Cái này thì chắc phải tầm 10 phút này nó mới chín được. Rồi ok, mình sẽ làm bát để ăn cơm nhé mọi người nhá. Đây, mình sẽ làm bát để đựng cơm nhé. Cháy là nó đủ đấy.
Đây nhá mọi người nhá. Đây là cái chén ăn cơm của mình. Nó làm bằng ống vầu này nhá. Đấy. Còn bây giờ mình sẽ dùng cái này để đảo cơm lên nhá mọi người nhá. Này. Chén mình làm cũng đẹp phết đấy. Thôi đảo được đấy. Thôi chưa? Rồi, đây là 3 cái chén ăn cơm của mình nhá. Đấy, mình vừa làm xong. Đây. Đây. 3 cái chén mình làm để ăn cơm. Rồi xem nồi cơm của mình nó như nào. Chín rồi. Thơm lắm. Thơm quá. Nấu bằng ống bầu này nó rất là thơm nhá. Đây nhá mọi người nhá. Anh em mình thi lại. Thôi, chết rồi. Chuẩn bị mọi người xem hộ nhá. Lấy hơi đi. Cái này thôi. Lấy hơi nhiệt tình vào. Gần một tí không tiêu, không được. Bắt đầu nhá. 2, 3 bắt đầu. Làm này kém thôi. Mặt thế. Ai. Cái này nó không như là mình lặn nữa nhá. Nếm thở này nó ở rất khó luôn. Ôi. Đây mọi người xem này. Mình khắc xuống cái này. Đếm xem là được bao nhiêu giây nhá. Thôi. Ông này lâu thế. Ông đéo cần thở luôn đấy. Chưa hết hơi à? Ôi, được không mọi người ơi? Mát quá. Sướng ạ. Đây có lẽ chín rồi mọi người à. Đây, sôi sùng sục cơ mà. Này. Đấy. Chắc là mình sơi thôi. Thèm quá, đói quá rồi. Đây đây mang đồ đi, mang đồ đi. Ui ôi phí quá. Này, ra phí quá. Đây. Mình đổ xuống cái máng này nhá. Đây giống cái máng lợn thế nhỉ. Rồi. Cầm ra đổ luôn. Đổ tay đấy nhá. Nóng quá nhỉ. Ui, Nó nóng lắm đấy. Đây. Lấy ra nó còn sôi đây này. Đây. Ôi rồi vẫn còn sôi cơ mà. không hộ anh dưới đâu này. Dưới chắc vào nhá. Đây đây vẫn còn sôi. Dưới chắc dưới. Giữ mà. Không phải dưới đừng để đổ Giữ xuống. mà. Rồi ok. Được chưa? Đổ ra xem nào. Đổ rộng này thôi. Rồi đổ ra nhá. Các bác xem nhá. Đấy. Chết như nước cất. Ôi, đừng cho rơi nhá. Ôi, Hết chưa? Hết này thôi nhỉ? làm sao hết được? Sao cái này nữa đi? Hết rồi á? Nát hết rồi, sôi lâu quá. Thả thôi. Ôi! Ôi, ra bảo ông ngồi. Mình chơi phí thế. Hết rồi. Cái này là cái gì xúc vào được nhỉ?
Đi, Sam vào trong kia để ra rong này. Rồi ok, bây giờ mình sẽ bổ cơm nhá. Từ từ để lấy cái giá rong đấy. Bổ cơm ra để ăn nhá. Ô, quên mất ớt rồi nhỉ. Tí ớt nó cay cay nữa là ngon. Không cần đâu mà ông, bây giờ bổ ra là xúc luôn thôi. Bổ thế nào được? Không bổ được. Ông bảo lấy kiểu gì? Chưa đủ. Đủ được không? Ừ? Không được rồi, trong khi chờ đợi phải chiến một miếng nữa. Đây là thập cẩm nha anh em nhá. Bổ được mà. Ngon. Một cái này chả thấy có mùi vị chát gì cả, ngon luôn. Ông làm hết thực sự hai bên đi. Không, sâu quá nó ấy mà. Mua cái gì cũng mà. Không ơi, không cần hai nữa. Không cần đâu. Được. Rồi mình sẽ lấy cơm nhá. Lấy cơm ra nhá. Cái này phải ngồi ăn. Đây. Được chưa? Đó rồi. Thế nào? Được không? Ui! Rồi. Đây mọi người nhá. Đây. Cơm nấu ống vào nhá. Đây. Đây nhá. Đây là cơm mình nấu ống vào mà nhá. Đấy. Nhìn ngon chưa? Đấy. Này. Giờ mình Chiến thôi anh em ơi. đâu, lấy cái gì để ấy thôi. Cái này. Để làm một khúc nhá. Gì đấy? Ý, nói thế. Thơm lắm mọi người ạ. Ngon ghê. Cơm lam ấy. Nãy biết nấu nhiều tí nhỉ? Ồ. Rồi. Làm bát nào bát đấy chứ. Ôi. Lấy cái việc thều đi. Cái rồi. Rồi. Đây là cơm. Cái này dính thế. ăn được những cái máng lợn này. Rồi, bây giờ mình sẽ ăn thử cơm của ống bầu này. Rau mình nấu từ ống bầu mà nhá. Bát mình cũng làm từ ống bầu nhá. Mời mọi người nhá. Đây. Mình ăn thử một miếng này nhá. Làm miếng rau đã. Thơm hơn à? Được. Ừ. Cái này nấu nhà tôi khẳng định là ăn không hết luôn. Nhưng mà ăn ở rừng nó khác hẳn mùi vị luôn. Đây. Mình làm miếng bữa chuối nhá. Ngon nhỉ. Làm gà của đây ngon đấy. Bây giờ nóng quá. Ngon đấy. Cái này mà có thêm tí ớt nữa là phải nói rồi. Mọi người cứ thử lên rừng đây. Ăn như mình này mới biết là nó phê kiểu cỡ nào luôn. Ăn này nó phê lắm cơ. Rất là phê luôn.
Đang đói đói nhỉ. Ăn công nhận Cái đấy. này nếu mà cho thêm canh nhiều tí á, ống dầu hơn mình hơi ngắn rồi. Cho nhiều là nó không chín được đâu. Không chín, nó mình sôi lâu tí. Như thế là lại thêm ít nước là được. Ngon quá. Cái này nay cứ tưởng nhiều, bây giờ còn sợi không đủ mà ăn. Năm quả bế chuối cơ mà. Đấy, mình kiếm nước uống nghe. Tới nước cứ xuống dưới bằng ấy thôi, ngọn thôi. Ngon thôi ạ. Nước à? Ừ. Đây, bát đây. Bát từ mình tự chế nhá. Cái này toàn tự chế đồ rừng hết cả đấy. Không có cái Ồ, nó biết chặt cái cây vầu cái múc canh nhỉ. chanh hả? Ừ. Phía húp luôn. Luôn. Đổ xuống đây luôn. Ngon quá. Ngon quá các bạn ơi. Mình ăn không thể nói chuyện được. Ngâm cảm giác phê quá. Quá ngon. Tầm năm có một lần. Cái này muốn làm cũng khó ấy. Không. Ở chỗ nào mình có ông cây vầu nhiều cơ. Không biết làm thế nào ăn đâu. Nhưng ngày xưa ông cha mình ngày xưa chứ có nồi riêng xong chả dùng cái này. Cái gì đây nhỉ? À đây. Ô, ngọt phết đấy, ông thử liếm cái này nào. Mình bảo tía cái cơm có đường là sao? Ok mọi người nhá. Nếu mà mọi người thấy video của mình hay, ý nghĩa thì mọi người hãy like và chia sẻ, đăng ký kênh hộ mình nhá. Rồi mình sẽ làm video tiếp theo để cho mọi người xem nó hay hơn nhá mọi người nhá. Chào mọi người.